Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi lấy được thiệp mời, Hàn Lập định cùng Ngân Nguyệt đi đến Tử Đạo Sơn. Lúc này đây, tại Phó gia đang chìm trong không khí nhộn nhịp để chuẩn bị cho đại thọ 400 tuổi của lão tổ Phó Thiên Hóa. Có thể nói, Phó lão tổ vô cùng phấn chấn bởi đây là một sự kiện trọng đại, khẳng định vị thế của gia tộc, đặc biệt là khi có sự hiện diện của hai vị hộ pháp từ Ma Diệm Môn đến chúc thọ. Hàn Lập cũng hòa vào dòng người đông đúc đến coi náo nhiệt. Vừa vào đến cổng, hắn đã thấy hai tu sĩ kết đan kỳ của Ma Diệm Môn đến chúc mừng. Phó gia lập tức mở ra một lối đi để cung kính nghênh đón. Cũng trong lúc này, tại phòng của Phó lão tổ xuất hiện một vị đại hán tu vi kết đan sơ kỳ. Cả hai đang nói chuyện thì Phó Thiên Hóa lạnh giọng quát: "Nơi này cũng không phải Tử Kim Quốc, Ngự Linh Tông bọn họ lại muốn chúng ta ra lực giúp bọn hắn tìm người, muốn biến Phó gia chúng ta thành bộ hạ sao? Thật là buồn cười." Nghe vậy, đại hán kia cúi đầu đáp: "Thất thúc không cần động nộ, Ngự Linh Tông khẩn trương, hẳn là không phải chuyện đùa, chúng cũng không nói rõ là tìm ai, chỉ là muốn chúng ta lưu ý một chút. Gần đây, Nguyên Vũ Quốc có chuyện quái dị phát sinh hay không, nếu có thì lập tức báo cho bọn họ." Phó lão giả suy tư một lát rồi lên tiếng: "Ồ, nói như vậy, Ngự Linh Tông dường như cũng không muốn cho Ma Diệm Môn biết việc này, cho nên mới tìm tới Phó gia chúng ta. Trước nay, Phó gia ta vì để ngừa vạn nhất, ngoại trừ toàn lực lấy lòng Ma Diệm Môn, còn lén kết giao với Ngự Linh Tông. Bây giờ xem ra, mặc dù chúng ta đối với Ngự Linh Tông nhiệt tình, nhưng bọn chúng đối với Phó gia chúng ta lại không quá tin tưởng. Như vậy, chúng ta hẳn nên điều chỉnh một ít sách lược, không biết đối với Quỷ Linh Tông yếu nhất trong Lục Tông có phải nên kết giao một chút hay không?" Lời lão vừa dứt, một giọng nam xa lạ vang lên từ ngoài cửa sổ, mang theo ý châm chọc: "Ha ha, không nghĩ tới Phó gia ngoại trừ ôm cái đùi mập Ma Diệm Môn mà ngay cả Ngự Linh Tông cũng cấu kết." Phó lão tổ và đại hán giật nảy mình, thanh quang lóe lên, Hàn Lập đã xuất hiện trong phòng. Cảm nhận được tu vi nguyên anh kỳ sâu không lường được của đối phương, Phó lão tổ cố gắng giữ bình tĩnh hỏi: "Tiền bối, đại giáo Quang Lâm, Phó Thiên Hóa không nghênh đón từ xa, mong thứ tội." Nghe vậy, Hàn Lập lạnh giọng đáp: "Nghênh tiếp từ xa cũng vô dụng, hôm nay ta đến đây để đòi một cái công đạo." Phó Thiên Hóa nghe như cố tình không hiểu ý hắn, lão ta cúi đầu nói: "Hóa ra là nguyên anh kỳ tiền bối, không biết tiền bối đại giáo Quang Lâm có việc gì cần phân phó?" Hàn Lập nhìn lão giả, mặt lộ ra một tia cổ quái rồi đáp: "Ta đến để đòi nợ." Phó gia lão tổ vừa nghe Hàn Lập nói lời ấy, vội kinh hãi thốt lên: "Tiền bối nói giỡn, vạn bối hình như là lần đầu tiên nhìn thấy tiền bối, có phải tiền bối có chỗ nào hiểu lầm không?" Hàn Lập cười lạnh: "Hiểu lầm, đương nhiên không, nhưng các ngươi lại có nhiều động tác nhỏ như vậy, thật sự là không cho ta thời gian nói nhảm. Hai người các ngươi liền đi trước một bước đi. Ngươi muốn tiêu diệt cả nhà Phó gia chúng ta." Lão tổ hét lên trong tuyệt vọng. Nhưng cùng lúc đó, tay lão đã lấy ra một tấm thổ độn phù màu vàng, hoàng quang lóe lên, thân hình lão xuyên qua tường biến mất. Hàn Lập gằn giọng quát: "Muốn chạy!" Hắn chẳng thèm đuổi theo, chỉ nhẹ nhàng búng ngón tay về phía đại hán, một đạo thanh quang bắn ra, ngay lập tức xuyên thủng ngực đại hán, lớp bảo hộ vỡ tan tành. Túi linh thú chứa thánh thú trên tay đại hán vừa kịp lóe lên đã tắt ngấm. Sau khi tiện tay thu lấy túi linh thú, Hàn Lập gọi Ngân Nguyệt ra rồi nói: "Ngươi tinh thông thổ độn thuật, vậy Phó gia lão tổ nọ giao cho ngươi xử lý." Tiếp đó, Hàn Lập thả ra vô số phệ kim trùng, biến chúng thành hàng chục tiểu kiếm ba màu, dưới sự điều khiển của thần thức khổng lồ, bay đi tàn sát tất cả tu sĩ Phó gia trong bảo. Dưới lòng đất, Phó lão tổ đang điều mạng độn thổ bỏ chạy, trong lòng chỉ nghĩ đến việc bảo toàn mạng sống, bỏ mặc toàn bộ gia tộc. Lão tự an ủi, chỉ cần mình còn sống, Phó gia sẽ có ngày Đông Sơn tái khởi. Đúng lúc lão nghĩ đã thoát ra khỏi phạm vi gia bảo, một giọng nữ kiều mị vang lên bên tai: "Tốc độ thổ độn của các hạ thật sự quá chậm." Ngân Nguyệt trong bộ dáng thiếu phụ hiện ra trước mặt lão, miệng nàng khẽ nhếch, phun ra một làn khói màu hồng. Lão tổ hít phải, thân thể lập tức mềm nhũn, ngã quỵ hôn mê. Ngay lập tức, Ngân Nguyệt vung tay, một đạo bạch quang hình bán nguyệt chém xuống, tinh huyết văng ra khắp nơi. Cùng lúc đó, trong đại sảnh chính, hàng trăm khách mời đang vui vẻ trò chuyện. Bỗng nhiên, vài tiếng kêu thảm thiết từ bên ngoài vọng vào, khiến cả sảnh tiệc im bặt. Vị tu sĩ kết đan kỳ thứ ba của Phó gia cố trấn an mọi người, rồi sai hai đệ tử ra ngoài xem xét. Ngay lập tức, hai tiếng hét nữa vang lên, rõ ràng hai người vừa ra đã mất mạng tại chỗ. Một đệ tử khác cố phóng truyền âm phù cầu cứu nhưng bị một lực lượng vô hình đánh rơi. Thấy tình hình nguy cấp, hai hộ pháp Ma Diệm Môn cùng vị trưởng lão Phó gia quyết định đích thân ra ngoài kiểm tra. Nhưng khi ba người vừa đến gần cửa, một tiếng rồng ngâm vang lên, một đạo cầu vồng dài hơn 10 trượng từ ngoài bay vào, nhẹ nhàng lượn một vòng quanh ba người rồi bay ra ngoài. Trong sảnh, tất cả tu sĩ khách mời đều bị ánh sáng chói lòa làm cho phải nhắm mắt. Khi họ mở mắt ra, một cảnh tượng kinh hoàng xuất hiện. Hơn 10 người của Phó gia trong sảnh, từ quản sự đến đệ tử, tất cả đều đã bị đầu lìa khỏi cổ. Còn ba cao thủ kết đan kỳ thì thân thể đã vỡ nát thành ba đống thịt vụn. Ngay chính giữa trung tâm, một thân ảnh cao lớn cầm huyết sát đao kéo lê thi thể của Phó lão tổ rồi quát: "Từ giờ trở đi, trong vòng 1 canh giờ, không cần biết bất luận là kẻ nào đều không được phép đi ra khỏi căn phòng này. Nếu không, ta lập tức tiễn các ngươi xuống Hoàng Tuyền." Đến đây thì cũng hết tập 161 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.